Đã 72 năm trôi qua kể từ khi Bác Hồ về Tân Trào để chỉ đạo phong trào cách mạng của cả nước năm 1945. Với người dân xã Tân Trào, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, những ký ức về Bác Hồ, hình ảnh của Bác vẫn luôn in đậm trong trái tim. Học tập và làm theo lời Bác dạy, người dân Tân Trào hôm nay đang chung sức, đồng lòng, phát triển kinh tế, tạo nên diện mạo mới cho quê hương. Với những người dân ở Tân Lập hôm nay, từ già đến trẻ, không ai là không nhớ và không tự hào vì năm xưa Bác Hồ đã ở đây để chỉ đạo phong trào cách mạng của cả nước. Và mỗi khi đến dịp sinh nhật Bác, những câu chuyện về Bác lại trở nên sống động hơn trong lòng mỗi người dân nơi đây. Bác rất quý trẻ. Tôi lấy ngay như cái ngày mà Bác bắt đầu đến ấy, thì lúc đó tôi với anh Khoái là con ông chiến sự đấy, đương chơi với nhau, chơi quay ở dưới bãi nhà ông chiến sự đấy. Thế thì tôi thấy ở bên bờ ao có một đoàn là 6-7 người kia vào thì tôi thấy là xem có cái cụ già thế nhưng mà trông thì cụ rất nhanh nhẹn. Thế cụ vào cái thì bao nhiêu người không hỏi, riêng cụ nó hỏi: thế các cháu làm gì này? Và thưa cụ, cháu chơi quay ạ. Thế bảo: thế các cháu đi học chưa? Thế tôi bảo là thưa cụ là đây chúng cháu không có trường, không có thầy. Cụ bảo: thế mai kia có trường có thầy thì các cháu phải đi học nhá. Vâng ạ. Thế là cụ mới lên nhà, nhưng cụ rất quý trẻ con. Đây là ngôi nhà của ông Nguyễn Tiến Sự, thôn Tân Lập, xã Tân Trào. Ngôi nhà Bác đã ở từ ngày 21 tháng 5 đến cuối tháng 5 năm 1945, trước khi chuyển lên lán Nà Nưa. Đây là về đây trước nhất là ông cụ tôi cũng không biết là Bác đâu, ông ké thôi, đông lắm. Xong là ông cụ mới ở một tuần là ông cụ tôi là đưa lên Bác lên làm lán là lừa ấy. Phát huy truyền thống quê hương cách mạng, người dân ở Tân Trào không ngừng thi đua lao động sản xuất, phát triển kinh tế xã hội. Cách đây 3 năm, Tân Trào đã là xã đầu tiên trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đạt chuẩn quốc gia về nông thôn mới. Đời sống kinh tế của người dân ở Tân Trào hiện nay đã có bước phát triển vượt bậc. Tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 2,97%, trên 95% hộ gia đình được sử dụng điện an toàn, thường xuyên theo yêu cầu của ngành điện. Công ơn của Bác Hồ, của cách mạng như trời như biển, mà dân chúng tôi không kể sao để đọc xiết. Mà cuộc sống của chúng tôi bây giờ coi như được đổi đời. Người Tày chúng tôi ở đây ngày xưa rất khổ, đường cái không có mà đi, rậm rạp, thế rồi thì là thiếu ăn thiếu mặc, rất khổ. Đến ngày hôm nay chúng tôi đã có gì? Các cái loại cây con giống mới, lương thực, các cái loại cây bội thu, gia súc cũng bội thu, nhà nào cũng đầy đủ cả lợn, gà, trâu, bò. Thì nhà nước còn cho cả bò về để nuôi. Thì phải nói là sung sướng quá. Thế rồi thì là điện đường trường trạm đến thì chúng tôi như vậy là điện xa đây có điện, cái đường làng không có điện sáng trưng cả. Thế là có trạm, không phải đi cúng bái nữa mà đi ra có trạm rồi, không bái nữa. Thế điện sáng về làng thì nhà sàn sáng điện, nông thôn đổi đời, chúng tôi sướng lắm. Để mà nâng cao cái thu nhập cho người dân thì trong những năm vừa qua và trong năm 2017, xã đã tuyên truyền vận động nhân dân, thứ nhất là chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi để phát triển kinh tế hộ gia đình. Hai nữa là tập trung tuyên truyền vận động bà con ở các cái điểm di tích lịch sử, là tăng cường cái dịch vụ phục vụ khách du lịch. Cái thứ ba nữa là tuyên truyền nhân dân, là vận động nhân dân là tham gia lao động xuất khẩu trong và ngoài nước để mà nâng cao cái thu nhập của người dân. Tân Trào đang ngày càng phát triển và chắc chắn với những kết quả đã đạt được, tinh thần đoàn kết và ý chí vươn lên của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc trong xã, Tân Trào sẽ ngày càng phát triển hơn nữa, xứng đáng là trung tâm thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.